Chào mừng mọi người quay trở lại kênh Em Forex và mình là Minh. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho mọi người một cái mẹo và một cái kinh nghiệm. Thực sự nó là một cái kinh nghiệm rất là quý báu mà mình phải tốn rất nhiều thời gian, nó tốn khá là nhiều công sức để mình có được cái kinh nghiệm này, và nó sẽ giúp cho mọi người rất dễ dàng hơn trong tương lai khi mà mọi người muốn tìm cái điểm xuất lãi cũng như là mọi người tìm cái điểm cắt lỗ. Đó là làm như nào để chúng ta dễ dàng tìm ra được cái mức hỗ trợ và mức kháng cự mà chúng ta gọi là mức hỗ trợ và mức kháng cự cứng. Đó, nó sẽ rất có hiệu quả cho mọi người trong tương lai. Khi mà mọi người cần thì và sử dụng được những cái này hiệu quả thì hãy nhớ đến mình. Đó, thì chúng ta hãy cùng bắt đầu. Để bắt đầu thì chúng ta cần phải hiểu được như nào là hỗ trợ và kháng cự, đúng không ạ? Thì mình có một cái định nghĩa trên màn hình đây để cho mọi người tham khảo. Đó là hỗ trợ và kháng cự là một cái vùng giá ở trong thời điểm quá khứ mà cái giá ở thời điểm đó nó có những cái phản ứng nhất định. Ví dụ như là giá nó chạm đó nó bật lên, hoặc giá nó chạm đó nó tụt xuống ở trong quá khứ. Và đó là một cái vùng mà chúng ta thể xác định được, và chúng ta có thể lấy đó là một cái chỉ báo cũng như là một cái kim chỉ nam để định hướng cho những cái phản ứng về giá trong thời điểm trong tương lai. Đó là chúng ta có một khái niệm về hỗ trợ và kháng cự. Hoặc là hiểu một cách đơn giản hơn, một cách bình dân học vụ hơn, đó là hỗ trợ nó như là một cái sàn ở dưới mà cứ mỗi khi giá nó chạm vào đây nó sẽ nảy lên, chạm vào đây nó nảy lên, đúng không ạ? Còn ngược lại, kháng cự nó như một cái trần ở trên, và mỗi khi là giá nó chạm cái trần đó nó sẽ bật xuống, giá nó chạm cái trần đó và nó sẽ bật xuống, đúng không ạ? Hoặc mọi người có thể hiểu, mọi người có thể thấy ở đâu đó nó có những cái khái niệm nó tương đồng như thế, đó là mức cản. Thì một số người ta sẽ gọi đây là mức cản trên và mức cản dưới, và thay vì gọi là hỗ trợ và kháng cự, tiếng Anh nó sẽ gọi là support và resistance, đúng không ạ? Đó, chúng ta phải cần hiểu những cái, chúng ta cần phải hiểu được những cái khái niệm đó trước khi chúng ta bước vào những cái phần khác. Và cái thứ hai chúng ta cần phải biết đó là tại sao những cái mức mà hỗ trợ và kháng cự nó lại là những cái mốc quan trọng mà chúng ta cần phải quan tâm và chúng ta cần phải để tâm đến nó, đúng không? Đó, thì như cái phần lý thuyết ở trên, những cái phần định nghĩa ở trên, mọi người đã biết là đó là một cái mức mà nó có phản ứng về giá ở trong thời điểm quá khứ. Thì chắc chắn là trong cái thời điểm trong tương lai sẽ rất là nhiều trader sẽ để ý đến những cái vùng đó và quan tâm đến những vùng đó, và chắc chắn họ sẽ đưa ra những cái lệnh, những cái order của họ ở trong thời điểm đó, và đó là những cái thời điểm để chúng ta có thể chúng ta nhảy vào lệnh và chúng ta kiếm lời, đúng không? Và càng nhiều người vào lệnh ở những cái vùng đó thì cơ hội và cái khả năng chúng ta kiếm lời được thì nó sẽ càng tốt và nó sẽ càng nhiều, đúng không ạ? Và sau đây mình sẽ liệt kê ra những cái điều kiện lý tưởng của mình. Mình cho rằng đấy những cái điều kiện mà cần phải có và nên có để tìm ra những cái mức hỗ trợ và kháng cự. Và mình sẽ giải thích cho mọi người từng cái điểm này, từng điểm một. Đó, đúng không ạ? Thứ nhất, đây là một điểm swing high và điểm swing low, tức là một điểm cao nhất và một điểm thấp nhất. Khi nhìn vào một cái đồ thị thì mọi người sẽ phải thấy được đâu là cái điểm cao nhất của cái đồ thị đó và đâu là cái điểm thấp nhất của cái đồ thị đó. Thì đó là cái mức mà cản đầu tiên chúng ta thể bắt gặp được. Đó, đúng không ạ? Và thứ hai là ở cái mức đó thì giá lại phản ứng cái mức đó rất là nhiều lần. Có thể là giá nó chạm vào đó nó bật lên, cũng như là giá chạm vào đó nó đi xuống. Đó, và nếu mà những cái mốc đó nó chạm vào, những cái mốc đó mà có phản ứng càng nhiều lần thì những cái mốc đó nó sẽ trở nên nó càng chắc chắn. Tức là cái giá trị ở những cái mốc đó nó mang lại sẽ nhiều hơn cho những cái người mà sử dụng những mốc đó như chúng ta. Đó. Thứ ba, đó là những cái mốc này nó rõ ràng để nhận biết. Tức là mỗi khi mà mọi người nhìn vào trong cái chart ấy, là mọi người có thể nhìn ngay thấy đâu là những cái mốc mà chúng ta thể tạm gọi là đỉnh và đâu những cái mốc mà chúng ta tạm gọi là đáy. Đó. Nó phải ngay lập tức nó đập vào mắt của mình, thì mình nhìn cái mình nhìn thấy được luôn mà. Thì đó, mình sẽ giải thích trong những cái phần sau của video này là tại sao những cái mốc mà nhìn vào được mà nó sẽ là những cái mốc mà chúng ta sẽ sử dụng. Tiếp theo, đó là giá có những cái sự phản ứng mạnh ở những vùng này, tức là thay vì là giá nó chạm vào cái mốc hỗ trợ này nó chỉ nảy lên một vài giá thôi, tức một vài pip thôi, thì giá nó chạm đây nó thể nảy lên vài chục pip hoặc thậm chí vài trăm pip. Đó là những cái mốc mà chúng ta cần để chúng ta tìm được những cái vùng mà lợi nhuận cao nhất và những cái vùng mà chúng ta đem lại lợi nhuận tốt nhất. Và ngược lại, đấy là những cái vùng mà chúng ta cần phải tránh, bởi vì chúng ta biết là sau khi giá chạm vào đấy mà nó còn tụt thì chứng tỏ là nó sẽ còn tụt rất là lâu nữa, nó tụt rất là mạnh nữa, đúng không ạ? Bởi vì một cái vùng nó chắc như thế mà giá nó còn không đỡ được thì chắc chắn là giá nó sẽ vượt qua khỏi vùng đấy một cái đoạn nó rất là xa nữa, đúng không ạ? Tiếp theo, đấy là những cái vùng giá mà vừa đóng vai trò là vừa là hỗ trợ vừa là kháng cự. Cái này nó một cái khái niệm mà nó khá là trừu tượng, bởi vì nếu mà nói bằng chữ thì mọi người sẽ rất là khó hiểu, và chúng ta sẽ tìm hiểu cái khái niệm này ở những phần tiếp theo của video. Ok. Và cái điều cuối cùng đó là những cái vùng hỗ trợ và kháng cự đấy phải là những cái vùng mà mới được hình thành trong thời gian gần đây, chứ không phải những cái vùng mà hình thành trong những thời gian trước đó rất là lâu. Bởi vì sao? Bởi vì những cái vùng mà nó hình thành trong thời gian trước đây thì nó sẽ có giá trị nó tham khảo hơn, thay vì
là những cái vùng nó hình thành từ trước đây khoảng 1 tuần, 2 tuần, 3 tuần. Nếu mọi người đánh những khung ngắn như kiểu 1 giờ, 2 giờ, mọi người đánh những cái khung mà trước đấy 1 tuần, 2 tuần thì nó sẽ rất là không còn giá trị tham khảo nữa, bởi vì cách đó quá là lâu rồi, giá nó không còn ảnh hưởng quá nhiều đến cái giá thời điểm hiện tại nữa, đúng không ạ? Còn nếu mà mọi người đánh những cái khung ngày ấy, thì nếu mọi người sử dụng những cái mốc mà nó ở trước đấy khoảng vài tháng thì nó sẽ không còn giá trị nữa, bởi vì nó đã quá là lâu rồi. Đó. Thì tổng hợp ở trên đây chúng ta có 6 cái điều kiện như thế để chúng ta có thể tham khảo và tham chiếu, chúng ta tìm ra mốc hỗ trợ và kháng cự một cách dễ dàng và đơn giản nhất. Thì mình biết chắc là mọi người sẽ có một câu hỏi đặt cho mình như sau, đó là liệu tôi có phải tìm đủ những cái mốc kháng cự nào mà đạt đủ 6 cái mức tiêu chí trên thì chúng tôi mới xác định đấy một hỗ trợ và mốc kháng cự hay không. Thì cái câu hỏi của mình là mình nghĩ câu hỏi đó rất là hay, nhưng mà cái câu trả lời của mình là chúng ta không cần phải có đủ 6 cái điều kiện này cùng một lúc để đưa ra đâu là một mốc kháng cự và đâu là một mốc hỗ trợ, đúng không ạ? Chúng ta không cần phải 6 điều kiện đó một lúc. Nhưng ngược lại, chúng ta nếu mà những cái đường hỗ trợ kháng cự nào mà nó tổng hợp được càng nhiều cái điều kiện này thì chúng ta sẽ càng đánh giá đó một cái mốc hỗ trợ kháng cự nó chắc chắn hơn. Đó cái điều mọi người cần ghi nhớ. Không cần phải có 6 cái điều kiện này xảy ra đồng thời cùng một lúc. Tuy nhiên nếu mà đạt được càng nhiều điều kiện này thì càng tốt. Đó, đây là cái điều mọi người cần phải ghi nhớ. Và chúng ta có thể vào cái phần tiếp theo của bài học, đó là chúng ta vào tìm trên những cái chat thực tế để chúng ta xem những cái chat đó nó đạt những điều kiện gì. Và mình sẽ bắt đầu với cái phần sau của bài học này, đó là chúng ta sẽ vào cái phần chúng ta thực chiến để chúng ta tìm những cái mức hỗ trợ và kháng cự nó hợp lý, đúng không ạ? Và chúng ta ở đây chúng ta sẽ bắt đầu với cái cặp đầu tiên chúng ta để tìm, đó là cặp EU. Đó. Thì như mọi người đã thấy ở đây, ở trong cái vùng này, trong cái chart này thì chúng ta thể thấy đây là một cái vùng hỗ trợ, ở đây một cái vùng kháng cự nó ở trên đỉnh, và đây là một cái điểm kháng cự. Ở trên nó gọi là vùng kháng cự, ở dưới nó gọi là vùng hỗ trợ nhé. Hoặc nếu các bạn ấy gọi cách khác, đó là ở trên nó là cản trên và ở dưới nó là cản dưới. Đó, đúng không ạ? Thì đây là hai cái vùng mà mọi người thấy là đây là cái điểm cao nhất và cái điểm thấp nhất ở trong cái vùng này. Thì như những cái gì mình đã nói ở trên thì đây là một điểm swing low và một cái điểm swing high, đúng không ạ? Thì trên đây là swing high đạt được cái tiêu chí đầu tiên rồi, đúng không ạ? Tiêu chí thứ hai là những cái vùng này, ở đây là giá nó phản ứng ở đây rất là nhiều lần. Mọi người để đây, giá điên đây, bật xuống này, giá điên đây, bật xuống, giá điên đây, bật xuống. Đó. Và ngược lại giá ở đây nó bật lên. Đó. Chúng ta đạt được hai tiêu chí. Và chúng ta xem tiếp là những cái sự bật lên này nó thực sự là một sự bật lên rất là mạnh, chứ không phải sự bật lên yếu. Đó. Giá ở đây bật xuống rất là mạnh này, bật xuống đây rất là mạnh, bật xuống đây rất là mạnh. Vậy ở đây chúng ta đã được 3 tiêu chí rồi, đúng không ạ? Và đây là những cái vùng mà chúng ta đập vào mắt thì chúng ta thể dễ dàng chúng ta nhìn được thấy. Bằng mắt thường là chúng ta thể nhìn thấy được những vùng này. Và đó, mọi người nhớ cái ý tưởng của mình, đó là những cái vùng hỗ trợ và kháng cự nào càng nhiều người nhìn thấy và càng cái giá ở đấy phản ứng càng nhiều lần trong quá khứ thì nó sẽ càng đảm bảo trong tương lai là sẽ nhiều người sẽ nhìn lại cái vùng đó, và nhiều người ta sẽ có một cái phản ứng tương tự, đó là đến cái vùng đó mọi người sẽ bán, hoặc đến cái vùng đó mọi người sẽ mua lên. Đó, đúng không ạ? Giống như mọi người đi ăn ở ngoài quán ấy, khi mọi người gặp những quán lạ mà mọi người thấy là những cái quán nào mà có càng nhiều người ăn thì ngay trong tư tưởng mọi người đã nhìn thấy đó là những quán đó là những quán ngon, mặc định trong tư tưởng nó là như thế. Thì ở trong đây cái tâm lý và cái hành vi những trader nó cũng là tương tự như thế, đó là trong quá khứ nó chạm vào nó bật xuống, chạm vào nó bật xuống 2 lần, 3 lần, thậm chí 4, 5 lần, thì chắc chắn trong tương lai người ta đến cái vùng đó người ta sẽ gần như là người ta sẽ đến vùng đó người ta sẽ bán xuống, đúng không ạ? Và ngược lại, vùng đó đến vùng đó sẽ nhảy lên. Đó là hai cái mọi người cần phải nhớ, kháng cự và hỗ trợ. Đó, rất là dễ để mọi người tìm. Và ở trong cái chart này lại không có cái mục mà những cái đường nó vừa là hỗ trợ vừa là kháng cự, thì nó có thể sang cặp khác là cặp Uzi. Đây cặp Uzi, chúng ta vào cái cặp Uzi, đúng không ạ? Thì mọi người thì nhìn thấy ở đây chúng ta có một cái vùng, một cái đường gọi vừa là hỗ trợ vừa là kháng cự. Ở đây khi giá ở trên cái đường này thì nó sẽ đóng vai trò nó một cái đường hỗ trợ, giá nó chạm đây nó bật lên. Nhưng mà khi ở giá nó đi tụt xuống cái vùng này thì nó sẽ đóng vai trò vùng kháng cự. Giá chạm vào đây nó bật xuống này, giá chạm vào đây nó bật xuống này, giá chạm vào đây nó bật xuống này. Đó, thì những cái lần phản ứng này có một lần phản ứng rất là mạnh, và giá ở đây nó chạm vào đây rất là nhiều lần. Đó, các tiêu chí nó dần dần xuất hiện và dần dần được đáp ứng. Tuy nhiên sau khi giá vượt qua được cái vùng này, nó trở thành cái vùng hỗ trợ, giá chạm đây nó bật lên. Đó, những cái vùng bật lên nó rất là cứng, đúng không ạ? Thì đây là những cái vùng mà nó sẽ đóng vai trò vừa là hỗ trợ vừa là kháng cự, thì nó sẽ thu hút cái sự chú ý của rất nhiều trader, và càng nhiều trader người ta chú ý đến vùng này thì càng nhiều cơ hội chúng ta nhảy vào vùng này hơn, đúng không ạ? Và ngoài vùng này chúng ta tìm những vùng hỗ trợ kháng cự khác to hơn. Đó, ví dụ
chúng ta có thể nhìn thấy ở trên đỉnh này chúng ta có những vùng đó, giá chạm vào đây bật xuống này, cũng như ở dưới đây giá chạm vào đây bật lên, đúng không ạ? Thì chúng ta đã có những cái vùng swing high và swing low. Đó là những vùng mà đập ngay vào mắt chúng ta nhìn thấy được. Đó. Và chúng ta nhìn thấy được thì những cái người khác người ta nhìn thấy được, và càng nhiều người nhìn thấy được những vùng đó càng trở nên có hiệu quả hơn. Đó, vì trong cái phạm vi bài học này mình xin phép mình chỉ nói về 2 cặp đó thôi, và đây 2 cái ví dụ cho thực chiến thôi. Còn thực sự là mọi người thể vào bất cứ những cặp nào và vào bất cứ những cái khung thời gian nào mọi người muốn để tìm bất cứ một cái đường hỗ trợ và kháng cự đảm bảo đầy đủ những cái tiêu chí của mình như đã nói ở trên. 6 cái tiêu chí như đã nói ở trên. Và nhớ rằng càng nhiều cái tiêu chí được đáp ứng thì những cái vùng hỗ trợ và kháng cự đó nó sẽ càng trở nên nó chính xác hơn. Đó. Và mình xin nhắc lại 6 cái tiêu chí mà mình đã đưa ra cho mọi người. Thứ nhất đó là những cái điểm đó nó là điểm swing high và điểm swing low, tức là những cái điểm mà cao nhất cũng như cái điểm thấp nhất. Thứ hai đó là những cái điểm đó mà chạm vào đó giá nó có sự phản ứng giá nó rất là nhiều lần. Đó. Thứ ba đó là những cái vùng mà ở đấy chúng ta có thể dễ dàng chúng ta nhận biết được. Đó, nhìn vào mắt chúng ta thì nhìn thấy luôn, mà nó không có một cái sự gì nó rối mắt ở đấy cả, không có một cái sự gì nó dễ gây nhầm lẫn ở đó cả. Thứ tư, cái sự phản ứng giá đó là sự phản ứng giá nó rất là mạnh. Sự phản ứng giá rất mạnh, tức là chạm nó nảy lên rất là mạnh, hoặc chạm nó tụt xuống rất là mạnh. Thứ năm, đó là những cái vùng giá mà nó vừa đóng vai trò là hỗ trợ, vừa đóng vai trò là kháng cự. Thứ sáu, đó là những vùng giá nó mới hình thành ở trong thời gian gần đây. Tức là nếu mọi người đánh những khung ngắn thì mọi người nên lấy những vùng hỗ trợ và kháng cự nào nó hình thành trước đấy khoảng tùy cái vùng mọi người dùng. Ví dụ đánh khung 1 giờ mọi người dùng những vùng hỗ trợ kháng cự dùng hình thành trước đấy khoảng mấy chục tiếng chẳng hạn, 10 mấy tiếng. Nhưng nếu mọi người dùng những vùng hỗ trợ cách đấy khoảng 2 tuần, 3 tuần thì nó sẽ không có cái giá trị nó tham chiếu mạnh nữa, mà nó sẽ tham chiếu được ít hơn. Thì mình nghĩ là những cái vùng hỗ trợ kháng cự ở trong thời điểm càng gần hiện tại nó sẽ càng có giá trị cao hơn. Đó, đúng không ạ? Đấy là 6 cái điểm mà mình đã thống nhất ở trong cái bài học này để chúng ta thể sử dụng và chúng ta tìm được những vùng hỗ trợ và kháng cự một cách đơn giản và dễ dàng nhất. Đó. Và chúng ta sẽ thấy là những cái vùng hỗ trợ và kháng cự này nó sẽ rất là dễ tìm và rất là dễ để chúng ta nhận thấy. Nhưng mà tất cả những cái gì mọi người thấy trên màn hình đó là những cái chart nó đã chạy răng rồi, thì tất nhiên là mọi người sẽ dễ dàng nhận thấy được những điều đó. Nhưng mà đến lúc mà mọi người vào thực chiến thì hãy lưu ý cho mình đó là những cái vùng này nó chỉ có giá trị tham chiếu thôi. Mình nhắc lại, những cái vùng này nó chỉ có giá trị tham chiếu thôi. Và đến những cái vùng này khả năng là giá nó sẽ quay chiều, đảo chiều, chứ nó không phải là đến những cái vùng này chắc chắn 100% mình sẽ mở lệnh sell, đúng không? Mình sẽ cần phải dựa vào nhiều yếu tố khác nữa. Và đây nó chỉ là một cái định hướng cho mọi người là biết là đến những cái vùng này có khả năng là mình sẽ phải chốt lời, đến những vùng đó mình sẽ khả năng mình phải cắt lỗ. Đó là những cái mọi người cần phải nhớ. Hoặc là mọi người cần phải có cái tư tưởng như này là những cái vùng hỗ trợ nào nó càng cứng thì đối với những cái lệnh buy mà chúng ta đặt cái lệnh stop loss ấy, mà những cái vùng đấy là hỗ trợ cứng, mà nếu sau khi chúng ta đặt stop loss ở vùng hỗ trợ đó mà giá nó tụt xuống cái vùng hỗ trợ cứng đó thì khả năng nó sẽ tụt rất là mạnh. Thì nó đã là một vùng hỗ trợ mạnh rồi mà nó còn bị phá nữa thì cái giá nó sẽ đi xuống rất là mạnh. Thì lúc đó mọi người nên nhớ mọi người phải cắt lỗ. Đó, ngược lại với lệnh sell cũng thế. Đấy, những cái tư tưởng và những cái mindset ở trong đầu mọi người cần phải biết khi mọi người sử dụng đường hỗ trợ và kháng cự, chứ không phải là chúng ta chỉ nhăm chúng ta nhìn thấy là ở đây có hỗ trợ và ở đây có kháng cự, chúng ta có thể bán ngay hoặc chúng ta có thể mua ngay, thì cái điều đó hoàn toàn sai lầm. Đó, nhớ cái điều đó của mình. Và chúng ta đến với cái phần tiếp theo bài học này, đó là chúng ta vẽ cái đường hỗ trợ và kháng cự này. Chúng ta sẽ vẽ qua cái dâu nến hay cái đóng nến, thì mình sẽ trả lời cho mọi người ngay sau đây. Chúng ta sẽ quay trở lại với cặp ở đây chúng ta có là cặp EU. Thì mình sẽ vẽ cái đường hỗ trợ và kháng cự, vẽ một đường qua điểm đóng nến và một đường qua cái điểm dâu nến, một đường qua điểm đóng nến và một đường qua điểm dâu nến. Đó, ở đây có một cái vùng ở đây thì mình vẽ một cái điểm qua điểm đóng nến, một cái điểm qua cái điểm dâu nến. Đó, đúng không ạ? Một cái vùng nhỏ nhỏ ở đây nữa. Đó, đúng. Thì như ở trên màn hình mọi người nhìn thấy chúng ta có rất nhiều cái đường hỗ trợ kháng cự. Nếu mà chúng ta vẽ thêm nữa thì nó sẽ thực sự nó sẽ rất là rối mắt và nó sẽ không còn hiệu quả nữa trong khi mọi người nhìn nhận ra đến cái vùng đó. Và cái giải pháp ở đây mình đưa ra cho mọi người, tất cả mọi cái trader, nhất là những trader mới, là những cái điểm hỗ trợ và kháng cự mọi người vẽ như thế là không sai. Nhưng mọi người lại phải thay đổi trong cái tư tưởng mọi người một chút. Đấy là những cái, đây chúng ta sẽ gọi là vùng hỗ trợ và kháng cự nhất, tức là nó sẽ có trong một cái khoảng như này. Và chúng ta chấp nhận là chúng ta sẽ mua ở trong cái khoảng này. Đó. Và giá nó rơi vào trong vùng đó chúng ta có thể mua, và giá rơi vào vùng đó chúng ta có thể bán. Và cái cách chúng ta làm là chúng ta sẽ nối cái khoảng giữa cái điểm hỗ trợ kháng cự qua dâu nến, điểm hỗ trợ kháng cự qua đóng nến. Đó, chúng ta sẽ vẽ như sau.
chúng ta thể vẽ đây thành một cái ô vuông ở đây. Đó. Ở đây cũng vậy, chúng ta sẽ vẽ thành một cái vùng ở đây. Đó. Ở đây chúng ta sẽ vẽ thành một cái vùng ở đây. Đó, nó sẽ đơn giản và dễ nhìn hơn rất nhiều. Giờ mình sẽ xóa đi những cái đường mà chúng ta đã vẽ. Đúng không ạ? Chúng ta ở đây chúng ta sẽ chỉ còn 4 vùng để chúng ta có thể nhìn ra đâu là hỗ trợ, đâu là kháng cự và đâu cái điểm chúng ta mua, đâu là điểm chúng ta bán. Và có một câu hỏi nữa mà mọi người rất hay hỏi mình là vẽ bao nhiêu điểm hỗ trợ và bao nhiêu cái vùng hỗ trợ, bao nhiêu vùng kháng cự đó là đủ. Thì câu trả lời của mình đó là vùng kháng cự và vùng hỗ trợ nó vẽ bao nhiêu đó do bạn muốn ăn được bao nhiêu. Mọi người cảm giác chúng ta đang sử dụng những cái vùng này nó như là chúng ta đang đan một cái lưới ấy. Nếu mà cái lưới mà những cái vùng hỗ trợ mọi người đan nó càng xít ấy, thì cái khả năng là cái lợi nhuận ở trong mỗi cái đoạn đó mọi người sẽ ngắn đi. Ngược lại nếu mọi người đan thưa ra thì cái mức lợi nhuận mọi người sẽ có khả năng nó sẽ cao hơn. Nhưng ngược lại mọi người phải luôn nhớ là cái lợi nhuận cao nó sẽ đi đôi với cái rủi ro cao. Đó là cái mọi người cần phải nhớ cho mình. Ở đây mình có thể ví dụ cho mọi người như sau. Nếu mà chúng ta mở một cái lệnh buy ở đây thì đối với những người ta đánh rủi ro thì người ta sẽ chốt ở cái vùng này là 1. Nhưng mà những người ta kỳ vọng những cái lợi nhuận nó cao hơn và chấp nhận cái rủi ro cao hơn thì người ta sẽ đợi đây người ta mới chốt lời. Đó là cái sự khác nhau. Ngược lại ở đây cũng thế, có một người ta sẽ buy ở đây thì người ta bảo là tôi chỉ ăn ngắn thôi thì tôi sẽ vào nhiều lệnh này thì ok, chúng ta chốt một cái lệnh đầu tiên chúng ta ở đây. Và ngược lại người khác người ta kỳ vọng cái lợi nhuận nó cao hơn thì người ta sẽ đợi đến cái vùng hỗ trợ cao hơn, người ta sẽ chốt lời. Đó. Thì câu trả lời ở đây nó không có là đúng hay là sai, nó phụ thuộc vào cái mức độ mà mọi người muốn ăn được cái lợi nhuận là bao nhiêu và mức độ mọi người chấp nhận cái stop loss là bao nhiêu. Đó là cái câu hỏi mà mọi người cần phải tự trả lời. Đó. Còn về mặt kỹ thuật mọi người vẽ ra thì mọi người đều tuân thủ đúng theo những cái 6 cái điểm chúng ta đã thống nhất ở trên là mọi người đã có thể đạt được một cái hiệu quả tương đối là cao rồi. Còn cái việc mà chúng ta vẽ bao nhiêu thì mọi người sẽ phải chấp nhận đó là nếu mà chúng ta vẽ thưa ra thì cái khả năng đạt lợi nhuận chúng ta sẽ cao. Còn ngược lại nếu mà chúng ta vẽ nó xít lại thì khả năng đạt lợi nhuận, cái vùng lợi nhuận chúng ta đạt được nó sẽ thấp đi. Nhưng mà bù lại thì cái rủi ro chúng ta sẽ ngược lại, chúng ta sẽ thấp đi và chúng ta sẽ cao hơn. Đó. Và ở trong cái chart này mình có một cái điểm rất hay mình muốn nói mọi người luôn. Đó là mình sẽ xóa những cái mũi tên này đi cho mọi người dễ nhìn. Đó là ở đây mọi người có thể nhìn thấy nó có một cái vùng mình bôi tròn ở đây. Vùng này là giá nó tụt ra khỏi cái vùng hỗ trợ rồi, xong sau đấy nó lại bật lên. Đó, đây là một cái điểm rất hay, cái chart này mình muốn nói mọi người luôn. Thì những cái vùng này mình gọi là false breakout, tức là những cái vùng phá vỡ ra. Đối với một cái xu hướng giảm mà nó phá qua cái vùng hỗ trợ của nó rồi thì nó có khả năng nó sẽ xuống sâu hơn, đúng không ạ? Đấy là những cái gì chúng ta đã được biết. Nhưng có những cái chart mà ngay sau khi giá nó đi xuống và nó ngay lập tức lại bật đi lên và thậm chí là bật đi lên rất là mạnh thì những cái đây chúng ta gọi vùng phá vỡ giả. Nó không phá vỡ cái vùng hỗ trợ đấy mà nó chỉ là một cái nến nó thả xuống đấy, nó test, nó lại thả xuống đấy. Thực ra gọi là test cũng không phải, nhưng mà nó chỉ là cái sự là nó phá vỡ được cái vùng đấy trong tạm thời và sau đấy nó sẽ bật lại lên. Đó. Thì đây là cái điểm mà mọi người cần phải lưu ý khi mọi người sử dụng vùng hỗ trợ và kháng cự, là tất cả những cái vùng này nó đều có thể có những cái false breakout, những cái phá vỡ giả. Ở đây những cái mọi người cần phải lưu ý. Thì mình sẽ chỉ cho mọi người cách phát hiện những cái mẹo phát hiện những vùng false breakout này trong những video sau, vì nó không thuộc trong phạm vi cái bài hôm nay. Trong phạm vi bài hôm nay chúng ta chỉ cần biết được đâu là hỗ trợ và đâu là kháng cự, và đâu là cái cách mà tìm ra đường hỗ trợ và kháng cự một cách đơn giản nhất và hiệu quả nhất cho tất cả những trader mới, thì chúng ta đạt được cái vùng cái việc đó trong cái buổi ngày hôm nay. Đó. Và trên cái chart này mọi người đã nhìn thấy, chúng ta thấy rõ ràng chúng ta thấy đâu là vùng hỗ trợ và đâu là vùng kháng cự, đúng không ạ? Rất là dễ nhìn. Đó. Chứ mọi người đừng, mình sẽ thử vẽ bỏ đi. Mọi người đừng vẽ quá là chi chít như thế này, thì đến lúc mọi người áp dụng nó sẽ bị rối. Nếu mọi người cứ thấy ở đâu có đỉnh, ở đâu có đáy, mọi người sẽ vẽ vào thì nó sẽ bị rất là rối. Đó,
nếu mà vẽ như trên hình nó sẽ rất là rối đúng không ạ? Thì thay vào cách vẽ như mọi người đang vẽ ở thời điểm hiện tại như này thì hãy sử dụng cái cách vẽ của mình, đó là tìm 6 cái điểm đó và tìm 6 cái dấu hiệu đó, và chúng ta vẽ những cái điểm mà qua những cái dấu nến, qua những cái nòng nến, và biến đấy thành một cái vùng hỗ trợ, vùng kháng cự. Và đó, đấy là sẽ là một cái để chúng ta làm xác định làm target cũng như làm entry trong thời gian sắp tới, và nó một cách rất là đơn giản và mình nghĩ ai sẽ làm được thôi. Đó, thì tất cả những cái đây là những cái mẹo mà của mình giúp cho mọi người tìm những đường hỗ trợ và kháng cự một cách đơn giản nhất và dễ dàng nhất. Thì rất cảm ơn các bạn theo dõi video này của mình, và mình sẽ chỉ cho các bạn những cái điều thú vị hơn trong những cái video sau. Hãy nhớ like và share kênh của mình, subscribe nữa. Đó, các bạn sẽ nhận được rất nhiều thông tin hữu ích ở sau này trong những bài học về sau. Cảm ơn các bạn theo dõi video.